Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Mưa lớn ngày tận thế. Tôi ngồi ở tầng cao với hệ thống thoát nước tốt. Ăn một miếng gà nướng và một ngụm rượu vang đỏ. Cười xem chồng cũ và tiểu tam đánh nhau túi bụi. Tôi được tái sinh 1 tháng trước cơn mưa ngày tận thế. Lúc này thành phố đã 1 tuần. Rời những cơn mưa nhỏ rồi. Chúng tôi vẫn đang phàn nàn về thời tiết này. Làm gì nếu không phơi khô quần áo? Không biết 1 tháng sau, ngay cả sinh tồn cũng là một vấn đề. Huệ Huệ, nghĩ gì vậy? Ông chủ gọi cô đấy. Đồng nghiệp vỗ tôi nói khẽ. Tôi ngẩng đầu lên. Khuôn mặt của ông chủ Bát Bì xuất hiện trước mặt tôi, với sự không hài lòng rõ ràng. Ngày mai cô đi công tác đi. Tôi trực tiếp đề nghị từ chức. Cười chết, cũng sắp tận thế rồi, còn làm gì nữa? Nhanh chóng về nhà tích trữ hàng mới có cơ hội sống sót. Vừa ra khỏi công ty thì nhận được tin nhắn của Tống Nhân Đầu. Vợ ơi, ngày mai anh đi công tác, công ty có việc khẩn cấp. Tôi híp mắt. Công ty, đi công tác, hẹn hò riêng với người yêu nhỏ cũng tương tự phải không? Kiếp trước mưa bão một toa. Tống Nhân Đầu lấy lý do là sàn nhà của đồng nghiệp nữ bị ngập nước, dùng thuyền bơm hơi đưa tiểu tam không biết xấu hổ vào nhà chúng tôi. 1 tháng thức ăn trong nhà gần như hết rồi. Tôi bị hắn dùng dao ép ra khỏi tòa nhà, tìm vật tư cho anh ta và tiểu tam. Kết quả là lũ quét bùng phát. Tôi đã ôm cột điện và kêu cứu trong 4 tiếng đồng hồ. Không ai quan tâm đến tôi. Cuối cùng bị lũ cuốn trôi, biến mất trong lũ lụt. Sau khi chết, tôi thấy chính phủ cố gắng hết sức để tạo ra hạnh phúc sau 2 tháng. Những người sống sót trôi dạt trên biển 1 năm. Cuối cùng xây dựng lại nhà sau cơn mưa. Tống Nhân Đầu và tiểu tam không biết xấu hổ nằm trong số những người sống sót. Sau khi tôi chết, chúng cướp của hàng xóm, giết chết gia đình họ, tự mình sống sót. Sau khi tận thế kết thúc, cần sự ban phước của năng lượng tích cực, Tống Nhân Đầu và tiểu tam không biết xấu hổ tự biên một câu chuyện tình yêu qua thông báo, nhận được lời khen ngợi của mọi người. Sau khi tỉnh táo lại, tôi trả lời, được, tôi cũng phải đi công tác 1 tháng. Phong ở nhà không phải đã muốn cải tạo từ lâu rồi sao? Tôi sẽ sắp xếp, anh về sớm thì ở khách sạn đi. Tống Nhân Đầu giả vờ trả lời, hả? Vợ ơi, em bỏ rơi anh như vậy sao? Được rồi, đi công tác về chỉ có thể ở khách sạn thôi. Hắn sẽ đến khách sạn chứ? Nhà tiểu tam không biết xấu hổ ở ngay trong khu phố của chúng tôi. Quả nhiên, anh ta nói đi công tác. Thân thể rất thành thật. Xuất hiện ở nhà tiểu tam không biết xấu hổ. Hai người thắm thiết, nhanh chóng lan lên giường. Không thể xem nữa, tôi sẽ nôn mất. Tôi đặt ống nhòm xuống, đóng rèm cửa lại, cầm điện thoại lên. Tôi lớn lên trong trại trẻ mồ côi, cha mẹ mất, được thừa kế rất nhiều tài sản. Có thể là hồi nhỏ thấy mọi người đều ăn không no. Lớn lên thích tiết kiệm tiền, nhìn ăn để tiết kiệm. Nhiều năm đầu tư đã tích lũy được rất nhiều. Sau khi tái sinh, ngay lập tức tôi trực tiếp mua nhà bên cạnh, đồng thời cải tạo, tích trữ hàng. Tầng này là một hành lang 2 hộ, tất cả là thế giới của tôi. Ngày hôm sau tôi nhanh chóng liên lạc với thợ sửa chữa đến nhà. Đầu tiên là lắp đặt hợp kim tartan, cửa sổ 2 tầng có thể chuyển đổi. Trên tầng 30, tôi cũng không lo có người leo lên. Mưa đang đến, cùng với gió lớn, cửa sổ kính thông thường, dễ vỡ trong thời tiết mưa bão. Hệ số an toàn trong nhà tự nhiên giảm đi rất nhiều. Tiếp theo là cửa, vật liệu cũng được đổi thành hợp kim tartan, nhưng để thêm cửa chống trộm và cửa trá. Trong thời tận thế, tôi không thể đảm bảo liệu có ai trong tòa nhà sẽ xông lên không. Bạn biết đấy, điều đáng sợ nhất không phải là mưa lớn, mà là lòng người. Tường cũng phải đắp dày lên, vật liệu cách âm. Cuối cùng là khóa cửa đương nhiên phải đổi. Tống Nhân Đầu như chó đánh hơi được mùi vị, quay về. Công nhân xem bản vẽ và yêu cầu của tôi, vẻ mặt kỳ lạ hỏi tôi, cô đang sửa nhà tù à? Tôi bình tĩnh trả lời, nếu gia đình không làm như vậy, chồng tôi sống chung với tiểu tam cả đời, không quay về. Công nhân xây dựng với khuôn mặt thông cảm nhìn tôi, nhân tiện nhắc nhở anh ta, tăng tốc, phí xây dựng khẩn cấp 3L, 2 tuần, tôi muốn xem kết quả. Thêm bảo vệ an toàn trên cơ sở ban đầu. Trong ngắn hạn cũng có thể làm được. Sắp xếp mọi thứ. Tôi cầm tất cả thẻ và tiền gửi, che kín khắp người mình, đi mua hàng hóa. Đời trước tiểu tam không biết xấu hổ. Sau khi vào, chúng tôi phải tính toán đồ ăn mỗi ngày. Một bữa thì ăn nửa cái bánh bao, và 2 người họ thường bí mật thức dậy vào giữa đêm. Ăn thì tôi tích trữ. Lần này tôi muốn tích trữ thật nhiều lương thực. Tôi đến chỗ trung gian thuê một nhà kho hẻo lánh. Nhanh chóng đến thị trường bán xỉ lớn nhất ở thành phố để nhập hàng. Lý do là tặng từ thiện cho vùng núi. Cần rất nhiều vật tư sinh hoạt. Đến khu vực ăn chay, mì ăn liền và các loại mì ăn chay khác mỗi loại lấy 100 hộp. Nồi lẩu tự làm nóng và cơm cũng theo khẩu vị, lấy riêng 100 hộp. Tất cả các loại thịt cá đóng hộp 100 hộp.
Thực phẩm đông lạnh nhanh mỗi loại 100 túi, sản phẩm bán thành phẩm bít tết gà quay vịt nướng loại này mỗi loại 100 túi. Một số hàng không đủ hàng tồn kho, hôm nay sắp hứa sẽ giúp tôi chuyển hàng từ kho. Ngày mai gửi đến nơi tôi chỉ định. Đồ ăn nhẹ như bánh mì, bánh quy nén và khoai tây chiên, tất cả đều tích trữ hàng trăm hộp. Gạo, bột mì, những thứ này không được xem xét nữa. Mưa lớn mấy ngày sau, nước và điện sẽ ngừng hoạt động. Ngay cả khi có máy phát phi cũng không thể đảm bảo luôn có thể sử dụng được. Mua xong những thứ này, tôi lấy thêm 100 thùng nước uống, 20 hộp giấy vệ sinh và mấy hộp khăn vệ sinh. Quần áo 4 mùa tích trữ hàng chục cái, đồ dùng hàng ngày, thuốc thông thường và sạc dự phòng. Kính thiên va, máy bay không người lái đều mua hết. Sống là quan trọng, điều chỉnh tâm thái cũng rất quan trọng. Quay lại phần lại, mỗi máy tính bảng tải xuống phim truyền hình. Khi rời đi, đột nhiên nghĩ đến bộ đồ giường cũng rất cần thiết. Sau tất cả, mưa lớn không ngừng. 1 tháng sau, nhiệt độ cũng bắt đầu giảm. Con người không còn phie, chỉ có thể dựa vào sưởi ấm vật lý. Mùa đông còn khó khăn hơn. Nghĩ tới đây, tôi mua thêm 10 hộp khăn trải giường, túi giữ nhiệt. Chủ cửa hàng khen chúng tôi làm phúc lợi công cộng là đóng góp cho xã hội. Tôi vẫy tay. Tất cả để tồn tại. Trước khi rời đi giả vờ nói vô ý. Thời tiết năm nay thật kỳ lạ. Luôn mưa. Cứ như này thực sự phải chuẩn bị thêm một chút gì đó. Chủ cửa hàng trả lời. Cũng không cần đều là mưa nhỏ. Mỗi năm mùa này đều sẽ có. Năm nay đặc biệt dài. Tôi không nói nữa. Bảo gửi đồ đến địa chỉ này rồi rời đi. Trước thảm họa, người ta khó mà tin được sự thật này. Nhưng khi có dấu hiệu, có lẽ anh ấy sẽ nhớ lại cuộc trò chuyện hôm nay. Phản ứng kịp thời. Có thể cứu mình hay không còn chưa nói rõ được. Mưa lớn ngày tận thế. Tôi ngồi ở tầng cao với hệ thống thoát nước tốt. Ăn một miếng gà nướng với uống một ngụm rượu vang đỏ. Cười nhìn chồng cũ và tiểu tam đánh nhau để sống. Ngôi nhà đã sớm được cải tạo. Sau khi công nhân rời đi, tôi sẽ nghỉ ngơi ở nhà trong ngày. Buổi tối chuyển hàng về theo từng đợt để cất giữ. Tống nhân đầu thỉnh thoảng gửi tin nhắn cho tôi trả lời cho có. Tôi cảm thấy rất an toàn trong ngôi nhà đã cải tạo. Kính thiên văn công suất cao, mỗi ngày đều có thể quan sát được hai người yêu thương đối diện. 1 tuần sau của nhiên mưa to đến theo lịch trình. Chắc là đã có báo động đỏ về mưa bão. Thành phố ngừng hoạt động 1 ngày. Mọi người trong cộng đồng đều thầm hài lòng. Tôi nhìn mưa xối xả bên ngoài, biết rằng thảm họa thực sự đang đến. Tôi mở nhóm cộng đồng, dùng nick phụ trò chuyện nhanh chóng gửi một tin nhắn. Tin nhắn này vừa được gửi ra, mọi người trong khu phố bắt đầu ríu rít. Tôi nói thật đấy. Nếu có điều kiện ở nhà, hãy nhanh tay tích trữ vật tư, nghiêm cấm ở đây. Tôi vừa gửi xong tin nhắn. Tiểu Tam không biết xấu hổ nhá. Bạn sống ở tòa nhà nào? Bạn có thể không gieo rắc sự hoảng loạn trong nhóm không? Tâm trạng tốt đã bị bạn hủy hoại rồi. Tống nhân đầu cũng hùa theo. Đúng thế. Nói như vậy xui ghê. Bây giờ tung tin đồn là muốn ăn cơm miễn phí sao? Ngay sau đó nick phụ của tôi bị chặn trong nhóm, không nhắn tin được nữa. Năm nay nói thật cũng không ai nghe nữa. Tôi đi đến cửa sổ, nhìn mấy hộ gia đình bên dưới. Mạo hiểm mưa lớn liên tục chạy ra ngoài. Nhìn hướng là đi siêu thị bên ngoài khu vực. May mà vẫn có người nghe. Mưa lớn liên tục. Suốt 3 ngày 3 đêm. Thành phố cũng đóng cửa 3 ngày. Nước đọng bên ngoài đã đến đùi rồi. Gió lớn liên tục. Đi bộ trong nước qua đầu gối cũng rất khó. Bây giờ muốn mua đồ tiếp tế cũng không ra được. Mấy ngày nay, tôi dùng kính viễn vọng quan sát ngôi nhà tiểu Tam vô liêm sỉ bên kia đường. Họ nói không tin. Vẫn là lén ra ngoài tích trữ ít đồ ăn còn gì. Hiện tại còn sống khá tốt. Tống nhân đầu đang ôm tiểu Tam không biết xấu hổ. Giọng nói của hắn phát ra từ điện thoại di động. Vợ, dạo này mưa rất to. Em về nhà chưa? Tôi ở thành phố. Bên này mưa cũng rất to. Tôi chỉ có thể ở khách sạn. Tôi tùy tiện nói vài câu, cúp điện thoại. Tôi đã chiên một miếng bít tết, là một phần mì Ý. Chuẩn bị vừa ăn vừa xem tin tức. Trên T6 đang đưa tin mưa lớn 2 ngày nay. Nhắc nhở mọi người tích trữ vật tư, mưa lớn có thể kéo dài vài ngày. Trò chuyện nhóm trên điện thoại đã bùng nổ. Trong nhóm thậm chí có một số cư dân chửi thề. Khiếu nại mấy ngày trước mình không ra ngoài mua đồ ăn. Sáng nay tôi thấy một gia đình bơi thuyền phao ra ngoài. Chắc là đi ra ngoài mua vật tư. Con gái có vẻ thấy vui. Con chụp ảnh gửi đến nhóm. Đêm đó gia đình đó quay lại, phàn nàn trong nhóm. Chỉ mang về vài túi mì treo, chỉ đủ để tồn tại vài ngày. 7 ngày sau, một tầng của tòa nhà bị ngập, nước và điện cũng ngừng hoạt động. Người tầng thấp chạy lên tầng cao muốn ở nhờ. Trong trường hợp có tia, mấy người có chỗ ở. Ban ngày, tôi đã khóa dây xích vào lối thoát hiểm ở hành lang. Lần văng lưới này sẽ ngày càng lớn hơn. Nhân loại không chịu được thử thách.
Mấy ngày nay Tống Nhân Đầu gửi tin nhắn cho tôi, hỏi khi nào tôi về. Phàn nàn rằng thức ăn không đủ để vẫn ở nhà đồng nghiệp. Tôi cười lạnh không trả lời anh ta. Cười nhìn Tiểu Tam vô liêm sỉ trong kính Thiên Văn và Tống Nhân Đầu, không sống theo ngọt ngào trước kia luôn cãi nhau. Tôi bật radio vào bữa tối. Biết rằng nơi trú ẩn của thành phố tạm thời được thành lập thành công, tôi bật đèn sàn sạc. Đến phòng dự trữ đồ tiếp tế xem một vòng. Rất hài lòng, lần này tôi chắc chắn có thể kiên trì đến khi tận thế kết thúc. Lúc này, điện thoại của tôi đột nhiên nhận được cuộc gọi của Tống Nhân Đầu. Giọng điệu tự ni. Huệ Huệ, em có ở nhà không? Không đợi tôi trả lời, Tống Nhân Đầu cười lạnh. Tôi thấy đèn trong nhà sáng lên. Hàng xóm ở tầng dưới trong khu phố cũng nói. Mấy ngày trước nghe thấy nhà chúng ta sửa chữa, kéo rất nhiều thứ. Tiếng động lớn như vậy không thể hoàn toàn giấu được. Tôi không quan tâm trả lời. Vậy thì sao? Tống Nhân Đầu thay đổi thái độ trước đó, nhẹ nhàng nói, vợ. Tôi và đồng nghiệp ở phòng chuyển về đối diện nhà chúng ta, tầng trên cùng. Không đủ thức ăn và nước uống. Ngày mai chúng ta sẽ chèo thuyền bơm hơi, ở lại nhà chúng ta vài ngày, chờ mưa tạnh rồi mới để cô ấy về. Nhớ lại nỗi khổ của kiếp trước, trong lòng tôi dâng lên một luồng hận thù. Không thể nào vào cửa nhà tôi được đâu. Muốn chết thì tôi có thể tiễn các người một chuyến. Lời vừa nói ra, Tống Nhân Đầu đối diện nổi cơn thịnh nộ. Lời đe dọa của hắn vang lên. Cô không đồng ý, tôi sẽ bắt cô phải trả giá. Tôi trực tiếp cúp máy chặn anh ta. Xem tin tức mới nhất trong nhóm, quả nhiên là hàng xóm gửi. Nói là tôi giống như người trong cuộc. Sửa chữa điên cuồng trước cơn bão, hình như còn tích trữ rất nhiều vật tư. Tống Nhân Đầu ở phía dưới hỏi là nhà nào. Những người chủ khác của tòa nhà này cũng tham gia. Tôi không quan tâm tại sao chủ nhà lại tích trữ hàng. Tôi quan tâm hơn đến việc người đó có bán cho tôi một ít hay không. Bên dưới có một đống tin nhắn cộng 1. Tôi không quan tâm đến tin nhắn trong nhóm. Nằm trên giường với chăn ga mới ngủ một giấc. Nhưng ai biết vừa tỉnh dậy liền nhìn thấy 99 cộng tin nhắn. Sáng dậy vẫn mưa to. Nhiều người trong nhóm phàn nàn rằng không có gì để ăn, cũng không có điện. Tầng 30 có đồ dùng. Sáng tôi muốn hỏi người đó mượn chút. Và đoán xem. Lối thoát hiểm bị người đó khóa rồi. Tống Nhân Đầu xuất hiện. Tầng 30 là vợ tôi. Vợ, cho tôi và hàng xóm một ít thức ăn và nước đi. Làm người không thể quá ích kỷ. Rất nhiều hộ dân, kể cả tầng 29, đều đồng ý với lời của Tống Nhân Đầu. Ở phía dưới trả lời, chị Tiên mau xuất hiện. Chị Tiên cứu mọi người hay gì đó. Tôi ở trong nhóm, tắc Tống Nhân Đầu. Một người đàn ông với Tiểu Tam bị mắc kẹt bên kia tòa nhà. Có ngại khi hỏi tôi về vật tư. Ngay sau đó tắc toàn bộ. Vật tư của tôi là tặng cho người vùng núi làm từ thi. Vừa mua về đã tặng đi rồi. Bản thân còn lại một chút, có thể chia cho mọi người. Ngày mai tôi sẽ đặt 30 túi mì gói và 30 túi bánh mì. Dùng dây thừng đưa từ trên lầu lên tầng 29. Đến lúc đó một người lấy một phần, từng tầng một truyền xuống là được rồi. Người dân trong tòa nhà này bắt đầu cổ vũ. Cư dân của các tòa nhà khác hối hận mình không mua căn hộ này. Nhưng điều mọi người không phát hiện là tầng 29 không nói chuyện nữa. Tôi biết, ngày tận thế là điều cấm kỵ nhất đối với trái tim của Thành Mẫu. Nhưng hiện tại tôi có hàng hóa đã bị phát hiện rồi. Mặc dù các biện pháp an ninh tại nhà được thực hiện tốt, nhưng nếu thì sao? Mưa lớn ngày tận thế. Tôi ngồi ở tầng cao với hệ thống thoát nước tốt. Ăn một miếng gà nướng với uống một ngụm rượu vang đỏ. Cười nhìn chồng cũ và Tiểu Tam đánh nhau để sinh tồn. Ngày hôm sau tôi mở video điện thoại di động. Như đã nói, dùng dây thừng treo vật tư xuống dưới. Công khai đưa đồ. Tầng 29 trực tiếp mang vật tư về nhà. Không nói cảm ơn. Cũng không có ý định chuyển đồ tiếp tế xuống tầng dưới. Mọi người trong nhóm đều không hiểu. Điên cuồng tắc tầng 29. Thấy không có cách nào. Anh ta trực tiếp vu khống tôi không cho anh ta cái gì cả. Tống Nhân Đầu không bỏ qua bất kỳ cơ hội nào làm khó tôi. Huệ Huệ, cô thực sự khiến mọi người rất thất vọng. Rõ ràng đã đồng ý chia một số thứ cho mọi người, nhưng lại không làm. Chúng tôi không tham lam đồ của cô, mà là ghét cách làm này của cô. Tiểu Tam không biết xấu hổ cũng giúp đỡ, hai kẻ người hát người khe. Tôi đang hâm nóng vịt quay, cười khi thấy tin nhắn của anh ta, nhấn vào video và ấn gửi. Mọi người lần lượt mắng tầng 29. Hắn vẫn đang tìm lý do cho mình. Thứ đó tôi tự ăn cũng không đủ. Làm sao để cho các người chứ? Tốt hơn là để cư dân tầng 30 tiếp tục phát đồ cho mọi người. Chắc cô ta còn nhiều nữa. Thật sự không được, chúng ta còn có thể đến nhà cô ta. Cả nhóm im lặng. Tôi vốn đã có một chút ảo tưởng. Người cho dù xấu, cũng không đến mức lấy oán báo ơn đâu. Ai biết ngày hôm sau Tống Nhân Đầu và một đám người
Hàng xóm đến đập cửa. Hệ hệ, mau mở cửa ra. Chúng tôi có thể cân nhắc tha cô. Giọng nói Tống Nhân Đầu vang lên, với những giọng nói khác, bao gồm hộ gia đình ở tầng 29. Hay lắm, làm từ thiện một lần mà gặp phải sói mắt trắng. Tôi một tay cầm dùi cui điện đứng bên trong cửa khiêu khích. Anh có bản lĩnh tìm Tiểu Tam, thì có bản lĩnh tự mở cửa đi. Qua mắt mèo, tôi thấy Tống Nhân Đầu xanh cả mặt. Bên cạnh đứng Tiểu Tam không biết xấu hổ và 3-4 người đàn ông với một cái rìu và một cây gậy trong tay. Nếu cô đã không muốn cơ hội này, vậy tôi sẽ không khách sáo nữa. Tống Nhân Đầu chém một nhát rìu. Cửa không bị làm sao cả, cảnh tượng có chút khó xử. Có thể là rìu không tốt lắm. Các người lại thử xem. Cửa chống trộm 2 lớp hợp kim tân của tôi có thể dễ dàng bị phá vỡ như vậy sao? Mấy người cầm dao làm bếp và gậy thử hết lần này đến lần khác. Tôi bĩu môi, tận dụng thời gian để nấu một túi mì gói, hương thơm lan ra ngoài. Mẹ kiếp, con này ăn ngon quá. Người nói là cư dân tầng 29, lời vừa nói ra đập mạnh hơn rồi. Âm thanh này giống như trang trí, chỉ là không vào được cũng rất phiền phức. Tôi châm biếm họ. Nhà tôi các người không vào được, nhưng tầng 29 không phải đã có sẵn sao? Mắt mèo bên ngoài, Tống Nhân Đầu nhếch khóe miệng. Hai mắt đỏ tươi hướng về phía người đàn ông tầng 29. Một tiếng hét vang lê. Tiểu Tam không biết xấu hổ dựa vào một bức tường, toàn thân căng thẳng, không thể tin được nhìn Tống Nhân Đầu. Lập tức tầng 29 với âm thanh run rẩy vang lên. Tôi đưa các người đi lấy. Sau khi mấy người Tống Nhân Đầu rời đi, tôi lấy ra một cái máy bay không người lái, điều khiển từ xa đến cửa sổ tầng 29. Hình ảnh hiển thị rõ ràng. Vài người lật tung căn phòng. Người đàn ông ở tầng 29 sợ đến mức con người bất động trong góc. Tống Nhân Đầu sau khi lục lọi xong, liền rời đi. Hắn và Tiểu Tam ông xỉ ngồi trên thuyền bơm hơi trượt về phía đối diện tòa nhà. Cái thuyền bơm hơi này không phải là của gia đình đó sao? Mấy người Tống Nhân Đầu không phá được cửa nhà tôi. Sau khi trở về chỉ có thể liên tục la hét trong nhóm. Tôi đang ngồi trên ghế sofa, ăn lẩu tự làm nóng, ăn thức ăn không nói lấy một lời. Dậy vào buổi sáng, nước trên mặt đất đã lên đến tầng 3 rồi. Nhiệt độ rõ ràng bắt đầu giảm. Ai có thể nghĩ rằng chỉ là mùa hè đã phải mặc quần áo mùa thu. Thay quần áo xong tôi thở dài. Thôi, trời đất rộng lớn, ăn cơm là quan trọng nhất. Buổi trưa tôi mở hộp thịt xào, đi kèm với cơm tự làm nóng. Đáng tiếc luôn có thứ gì đó giết chết phong cảnh. Tôi nhìn Lê. Bên kia, Tống Nhân Đầu đứng bên cửa sổ, dường như đang nhìn chằm chằm vào tôi. Thức ăn từ tầng 29. Chắc là đã ăn xong rồi. Tôi chậm rãi ăn xong, nâng kính thiên văn lên và nhắm vào ngôi nhà của Tiểu Tam không biết xấu hổ. Tống Nhân Đầu với khóe miệng cười, trong tay cầm một cái túi. Hắn hình như nhìn thấy tôi đối diện, chỉ vào cái túi, quay người đi ra ngoài lấy một đồi nướng. Sau khi nhóm lửa, lấy một vật thể màu đỏ từ trong túi, bỏ vào. Tống Nhân Đầu không thể chờ đợi để kẹp thịt bằng đũa, cho vào miệng, nhai chậm, như thể đang thưởng thức một món ăn ngon nào đó. Chờ đã, có một luồng khí lạnh sau lưng tôi. Tiểu Tam không biết xấu hổ đi đâu rồi, nghĩ đến cái gì? Tôi không thể không nôn ra. Lúc này hắn đột nhiên quay đầu nhìn tôi, cười với tôi, nói bằng khẩu hình. Hắn nói, người tiếp theo là cô. Đặt kính thiên văn xuống, tôi lặng lẽ ra ngoài kiểm tra một chút. Mấy ngày nay, Tống Nhân Đầu hàng ngày chèo thuyền đến chém cửa. Khóa cửa chống trộm bên ngoài đầy vết chảy xước sâu. Dù cửa có cứng đến đâu cũng không ngăn được ngu công mỗi ngày đào. Thay vì chờ đợi để Tống Nhân Đầu làm vỡ cửa nhà tôi vào một ngày nào đó, tốt hơn là chủ động tấn công. Lối thoát hiểm từ tầng 30 lên tầng cao nhất, quanh năm không có ai đi. Đối phó với Tống Nhân Đầu chỉ có thể dùng đúng một kích. Nói làm là làm. Về nhà, tôi tìm thấy trong túi dao găm và dây thừng. Bình xịt chống sói dùi cui điện đặt ở đầu giường. Ngày hôm sau nhìn thấy Tống Nhân Đầu mặc áo mưa, trên thuyền bơm hơi với một cây rìu trong tay. Tôi không ngần ngại nữa, đeo túi, trong tay cầm bình xịt chống sói và gậy điện, đi ra lối thoát hiểm trên tầng cao nhất. Cầu thang yên tĩnh, chỉ có tiếng mưa lớn đập vào kính. Đột nhiên tôi nghe thấy một âm thanh yếu ớt từ dưới lầu. Tôi biết Tống Nhân Đầu đến rồi. Trái tim tôi trùng xuống. Theo tiếng bước chân lặng lẽ đến gần, tôi thở chậm lại, lặng lẽ chờ đợi. Tiếng thở của đàn ông vang lên trong hành lang nghe rất rõ ràng. Tống Nhân Đầu cầm rìu, nước mưa đầy trên tóc. Hắn cầm cái rìu lên, vội vàng bắt đầu chặt khóa cửa chống trộm. Tiếng va chạm vang lên. Ngay bây giờ, tôi cầm lấy cây gậy điện, nâng chân chuẩn bị lợi dụng tiếng va chạm để tấn công lén lút. Đột nhiên bên ngoài có tiếng radio. Tôi rút chân về. Tống Nhân Đầu cũng ngừng động tác phá cửa.
Hắn quay đầu dường như muốn nhìn cửa sổ. Tim tôi đập như trống, sợ anh ta lên lầu và tìm thấy tôi, vậy tôi sợ khó thoát chết. Mưa lớn ngày tận thế. Tôi ngồi ở tầng cao với hệ thống thoát nước tốt. Ăn một miếng gà nướng và uống một ngụm rượu vang đỏ, cười nhìn chồng cũ và tiểu tam đánh nhau để sinh tồ. Tống Nhân Đầu xuống cầu thang, mở cửa sổ ở giữa tầng 30 và 29. Máy bay không người lái bên ngoài phát ra âm thanh. Những công dân thân mến, trại tị nạn của thành phố đang được xây dựng, sắp tới sẽ hoàn thành. Chính phủ sẽ gửi đồ tiếp tế cho mọi người. Thống kê số lượng người lên tha. Không đúng, 1 tháng sau trận mưa lớn ở kiếp trước, không có máy bay không người lái nào đến khu vực. Chuyện gì vậy? Tống Nhân Đầu cầm rìu đến cửa. Trên rìu không biết là máu của ai. Trong miệng lải nhải. Huệ Huệ cô may mắn đấy. Tôi cẩn thận phân biệt âm thanh, xác định tiếng bước chân của Tống Nhân Đầu đi xa. Nhanh chóng mở cửa và về nhà. Tôi nhíu mày, suy nghĩ một lát, quyết định đi theo nhân viên đến đếm số người. Có lẽ vật tư trong phòng có thể cất giữ. Phải nói, chính phủ hành động rất nhanh. Ngày thứ 2, lính cứu hỏa đến trên mấy chiếc tàu đến. Tôi đếm rồi đếm, mỗi tàu có 2 nhân viên. Một trong số họ chịu trách nhiệm lái thuyền, người còn lại xuống tàu đến số lượng. Một chiếc đậu ở tòa nhà của Tống Nhân Đầu, một chiếc đậu dưới cửa tòa nhà của tôi. Trước khi máy bay không người lái phát sóng trong khu vực. Mọi người, nhân viên của chúng tôi đã đến khu vực. Xin đừng hoảng sợ, yên tâm mở cửa. Trái tim tôi lo lắng, trước khi nhân viên đến, tôi đang dùng kính viễn vọng để xem Tống Nhân Đầu ở tòa nhà đối diện, bởi vì hắn không có lương thực, đang ở nhà trên tầng 18 của tòa nhà đối diện. Tôi nắm chặt kính thiên văn trên tay, mắt thấy Tống Nhân Đầu cầm rìu lên, chém xuống. Máu phun ra trước cửa sổ. Hắn đứng trước cửa sổ nhìn thuyền lớn dưới lầu, không biết đang nghĩ gì. Sau đó cầm chặt cái rìu trong tay đi về phía cửa. Không tốt, Tống Nhân Đầu định diệt khẩu. Tòa nhà đó đang gặp nguy hiểm. Tôi cầm kính thiên văn và gậy điện, đeo túi trên lưng nhanh xuống lầu. Tôi không muốn thấy một người vô tội chết. Trong ngày tận thế, cô ấy đã cứu vô số công dân khỏi thảm họa thiên nhiên. Khi tôi lên tầng 5, tôi đã gặp nhân viên thống kê đến tòa nhà này. Tôi nhanh chóng nói với cô ấy như vậy, như vậy, như vậy, như vậy. Sau đó nhét đồ vào tay cô ấy. Cô ấy nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề, vội vàng giơ ống nhòm lên xem. Tống Nhân Đầu bên kia tòa nhà đã đánh nhau với nhân viên thống kê rồi. Mặt cô ấy thay đổi, vội vàng xuống lầu. May mắn thay, tất cả các nhân viên mức độ nghiêm trọng của vấn đề, chạy vào hành lang đối diện. Ngay cả khi các nhân viên thống kê đến, gậy điện trong tay đánh mạnh vào Tống Nhân Đầu, mới cứu được nhân viên thống kê ở tòa nhà đối diện. Tống Nhân Đầu thấy người đến ngày càng nhiều, không dây dưa nữa, quay lên tầng trên cùng. Một số nhân viên giúp đỡ người bị thương, chuẩn bị xuống lầu, có vẻ như muốn đưa đồng đội về trị liệu trước. Tôi nghĩ đây là cơ hội. Nhật La ở nhà và hét xuống cầu thang. Đến nhà tôi có thuốc. Hình như nhận ra tôi, mấy người thương lượng một chút, đưa đồng đội bất tỉnh lên. Tôi mở cửa. Họ đặt người bị thương xuống. Một khuôn mặt xinh đẹp xuất hiện trước mặt. Hơi quen. Nghe nói người bị thương là đội trưởng của đội họ, tên là Vãn Vãn. Không kịp suy nghĩ, một vài lính cứu hỏa biết kiến thức y tế. Sau khi rửa vết thương cho đồng đội bị thương, băng bó cẩn thận rồi, tôi đã nấu cho họ mấy bát mì gói. Vết thương ngoài da không đến mức hôn mê, nhưng đói có thể là thật. Sau khi thức dậy, một đôi mắt cảnh giác nhìn xung quanh. Nhìn thấy đồng đội quen thuộc liền thả lỏng. Sau khi Vãn Vãn đưa vài đồng đội đi rửa chén, đúng như tôi muốn. Tôi nói với cô ấy người làm cô ấy bị thương là chồng tôi, bị mắc kẹt ở đó khi ngoại tình với tình nhân. Tôi đã thay ổ khóa khi anh ta không có ở đây. Khả năng anh ta đã giết Tiểu Tam và hàng xóm, phát hiện hắn ngoại tình, nghĩ rằng cho hắn tài sản quá tốt với hắn. Tốt hơn là tặng tình thương cho vùng núi để quyên góp phúc lợi công cộng, lưu trữ một lượng lớn vật tư, không ngờ đến ngày tận thế. Tất cả ở nhà bên cạnh, bây giờ dự định tặng cho quốc gia. Vãn Vãn rất vui sau khi nghe. Tôi đưa cô ấy xem đồ tiếp tế, cô ấy quyết định đưa tôi về căn cứ. Tôi đưa chìa khóa cho Vãn Vãn và nhắc nhở cô ấy ngày mai để người của căn cứ khi chuyển đi cẩn thận Tống Nhân Đầu tòa nhà bên cạnh. Vãn Vãn nghe vậy để tôi sắp xếp những thứ quan trọng. Cô ấy lại gọi vài đồng đội cùng nhau rời đi. Tôi mặc áo khoác vào, ngồi trên thuyền lớn nhìn tầng phẳng lớ. Còn có chút không nỡ. Căn cứ nhỏ của tôi, tạm biệt nhé. Căn cứ người sống sót được xây dựng rất cao. Bên trong có rất nhiều công dân của thành phố.
Vãn Vãn đưa tôi lên tầng 8 để nghỉ ngơi. Hàng trăm công nhân cao cấp đang xây dựng ngày đêm. Đã đến lúc kết thúc rồi. Ước tính mấy ngày nữa sẽ xây xong. Bởi vì quyên góp vật tư, tôi cũng làm việc như một nhà thống kê. 2 ngày sau, tôi và Vãn Vãn đi theo con tàu Hạnh Phúc. Chúng tôi đến các khu vực, kết nối những người sống sót với tàu Hạnh Phúc, đón người trên đường đi, phân phối vật tư và bảng câu hỏi. Cụ thể là sau cơn mưa lớn, chuyện xảy ra gần nhà. Có ai cướp hàng không? Thậm chí giết người và các bảng câu hỏi ẩn danh khác. Tất cả đồng đội và một số nhân viên vận chuyển ngày nào cũng tuần tra để đảm bảo an toàn cho người dân trên tàu Hạnh Phúc, đưa những người đã giết người cho vào nhà tù ở dưới cùng của tàu Hạnh Phúc. Có bao nhiêu người trên tàu Hạnh Phúc kể về kinh nghiệm của mình, khuyến khích lẫn nhau, nếu không phải lúc nào cũng trôi trên mặt nước. Tôi thậm chí còn tự hỏi liệu nó có trở lại thời bình không. Khi tàu Hạnh Phúc đến khu phố cũ của tôi và Vãn Vãn trao đổi ánh mắt, đeo khẩu trang để che mặt. Quả nhiên, trên tàu lớn có Tống Nhân Đầu. Hắn cũng muốn lên tàu Hạnh Phúc. Mấy người bên cạnh dường như có chút kiêng kỵ hắn. Xung quanh anh ta tự động bỏ trống một vòng tròn. Cũng đúng, luôn người trong khu phố. Sao mọi người không biết gì cả được? Sau khi những người có Tống Nhân Đầu lên thuyền, sắp xếp những người khác và bắt anh ta bí mật. Chờ đợi kết cục của hắn chỉ có cái chết. Một đêm một năm sau, mưa cuối cùng cũng dừng lại, con người bắt đầu xây dựng lại quê hương. Tôi cũng đang ở nhà mới với người bạn mới, chúc mừng kỷ niệm tương lai tươi sáng của chúng tôi.